Tuấn và Hà ở bên nhau sắp được 2 năm rồi. Tuấn rất yêu Hà, Hà cũng rất yêu Tuấn. Hà biết nấu ăn, Tuấn cũng nấu ăn rất ngon. Mỗi ngày Tuấn sẽ nấu bữa sáng, Hà sẽ nấu bữa tối. Buổi trưa, Tuấn và Hà ăn ở ngoài. Họ ăn ở gần công ty. Họ không thể về nhà. Cùng ăn trưa, mỗi buổi tối, họ sẽ ăn cùng nhau. Sau khi ăn xong, họ sẽ cùng nhau ngồi xem tivi. Khi thời tiết đẹp, họ sẽ cùng nhau đi ngắm hoàng hôn trước bữa tối. Họ thích đi dạo ở biển buổi chiều. Hà sẽ mặc bộ váy đẹp nhất của cô ấy. Tuấn sẽ mặc áo sơ mi trắng mà anh ấy thích nhất. Đàn ông mặc áo sơ mi trắng đẹp trai nhất. Hà không biết lái xe ô tô. Tuấn biết lái xe ô tô. Đôi khi công việc của họ rất nhiều. Khi họ rất bận, họ không thể về nhà sớm. Nếu họ tan làm đúng giờ, Tuấn sẽ lái xe đến đón Hà. Nếu Tuấn về muộn, Hà sẽ đi tàu điện ngầm về nhà. Hà vừa ngồi chơi, vừa xem tivi, vừa đợi Tuấn. Hà đợi Tuấn cùng về ăn cơm. Khi Hà bận làm việc, Hà không thể nấu bữa tối. Tuấn sẽ nấu bữa tối, hoặc họ sẽ đi ra ngoài ăn tối. Ăn xong, họ sẽ cùng đi bộ về nhà. Họ thỉnh thoảng sẽ đi du lịch cùng nhau. Họ thích lái xe đến một thành phố khác, hoặc họ thích đi du lịch bằng máy bay. Tình yêu của họ thật đơn giản, nhưng cũng thật đẹp. Bạn có muốn một tình yêu như vậy không?